Nam Mô A Di Đà Phật. Quý cô bác, anh chị em thân mến, ai trong chúng ta cũng mong muốn có một gia đình hạnh phúc, vợ chồng thuận hòa, con cái hiếu thảo, để mỗi khi trở về nhà là thấy bình an. Nhưng thực tế thì sao? Không ít gia đình lại đầy mâu thuẫn, vợ chồng cãi nhau vì chuyện tiền bạc, vì con cái, thậm chí chỉ vì một câu nói vô tình. Có bao giờ cô bác, anh chị em tự hỏi, vì sao khi mới yêu thì ngọt ngào, mà cưới về lại đầy sóng gió? Vì sao có cặp vợ chồng càng sống chung càng thấu hiểu, còn có cặp lại càng ngày càng xa cách? Tại sao có những chuyện tưởng chừng rất nhỏ nhưng lại làm bùng lên ngọn lửa giận dữ trong gia đình? Phải chăng đằng sau tất cả những xung đột ấy không chỉ là tính cách hay hoàn cảnh, mà còn có một nguyên nhân sâu xa hơn, đó chính là nghiệp duyên vợ chồng. Đức Phật đã từng dạy, gặp nhau là duyên, sống với nhau là nợ, thương nhau là phước, còn làm khổ nhau cũng là vì nghiệp. Câu nói ấy không phải để chúng ta buông xuôi, mà để nhắc rằng phía sau mỗi cuộc hôn nhân đều có một mối nhân duyên sâu dày từ nhiều đời, nhiều kiếp. Người đến bên ta hôm nay có thể là ân nhân, cũng có thể là trái chủ từ kiếp trước. Có người gặp để trả ơn, có người gặp để trả nợ, có khi lại gặp để hóa giải oán hận còn dang dở. Vậy nên, trong cuộc sống vợ chồng, khi vui vẻ, hạnh phúc thì hãy biết trân trọng, vì đó là phước lành. Còn khi xảy ra bất hòa, cãi vã, thay vì trách móc, ta nên nghĩ rằng có lẽ đây là nghiệp duyên cần được hóa giải. Nhìn như thế, ta sẽ bớt sân giận, bớt coi người kia là đối thủ. Bởi thật ra, vợ chồng không phải để đấu tranh thắng thua, mà là để cùng nhau trả nợ, trả duyên, tu sửa và tích thêm phước báu mới. Hiểu được điều này, lòng sẽ nhẹ đi rất nhiều, và ta cũng dễ dàng tìm được cách sống thuận hòa hơn trong gia đình. Nếu hiểu được điều này, ta sẽ bớt trách móc, bớt giận hờn, thay vào đó là học cách hóa giải để sống an hòa hơn. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe để tìm ra những con đường Phật dạy giúp hóa giải nghiệp duyên, cho gia đình bớt cãi vã, thêm tiếng cười và sự bình yên. Quý cô bác, anh chị em thân mến, vậy nghiệp duyên vợ chồng là gì? Vợ chồng đến với nhau không phải ngẫu nhiên. Giữa hàng tỷ người trên thế gian này, tại sao ta lại gặp đúng người ấy, gắn bó cả đời với họ? Đó không chỉ là sự lựa chọn trong hiện tại, mà sâu xa hơn chính là nghiệp duyên nhiều đời nhiều kiếp. Người ta thường nói, có duyên thì gặp, có nợ thì trả, có ân thì bù đắp. Nếu kiếp trước ta từng mang ơn nhau, thì kiếp này gặp lại để tiếp tục vun bồi tình nghĩa. Nếu từng gieo nợ với nhau, thì nay gặp lại để trả cho xong. Và nếu từng gieo ân sâu nặng, thì nay hội ngộ để tiếp tục bù đắp, xây dựng. Trong đời thường, ta dễ thấy điều này. Có cặp vợ chồng thương yêu, nâng đỡ nhau hết mực, dù nghèo khó vẫn đồng cam cộng khổ, đó là duyên lành, là phước đã gieo từ trước. Nhưng cũng có cặp vừa mới cưới đã lục đục, lời qua tiếng lại không dứt, như thể chỉ cần một tia lửa nhỏ cũng đủ làm bùng lên cơn giận, đó là nghiệp duyên cần trả. Đức Phật dạy, nhân duyên như bóng hình, gieo gì thì gặp đó. Điều này có nghĩa là những gì ta gặp trong hôn nhân hôm nay đều ít nhiều phản ánh từ những hạt nhân đã gieo ở quá khứ. Nếu ta từng gieo yêu thương, nhẫn nhịn, hy sinh, thì nay gặp nhau để cùng hưởng quả ngọt. Nhưng nếu ta từng gieo giận dữ, ích kỷ, phản bội, thì nay gặp nhau để trả lại món nợ chưa xong. Thế nên, khi hôn nhân gặp sóng gió, thay vì oán trách, tại sao tôi lại khổ thế này, ta có thể đổi cách nhìn. Có lẽ đây là nhân duyên tôi cần trả, và cũng là cơ hội tôi học cách trưởng thành. Thực tế cho thấy, có cặp vợ chồng mới gặp tưởng chừng hợp lắm, nhưng sống chung thì lại xung khắc liên miên, đó cũng là nghiệp duyên cần hóa giải. Cũng có cặp từng giận hờn, khổ đau, nhưng sau khi hiểu và bao dung thì tình cảm lại bền chặt hơn, đó là duyên lành được vun bồi thêm.
Nếu ta hiểu rõ quy luật nhân duyên này, ta sẽ bớt trách người bạn đời của mình. Thay vì chỉ nhìn vào lỗi lầm của họ, ta quay lại soi xét chính mình. Hôm nay ta đang gieo nhân gì và ngày mai sẽ gặt quả gì? Khi đã thấy rõ, ta sẽ chọn gieo hạt lành bằng sự nhẫn nhịn, cảm thông và hành xử từ bi, để không chỉ hóa giải nghiệp duyên cũ mà còn tạo thêm phước duyên mới cho mai sau. Ý nghĩa quan trọng là khi ta hiểu vợ chồng là nghiệp duyên, ta không còn coi mâu thuẫn là điều bất hạnh, mà xem đó là cơ hội để học, để tu sửa, để trả dần những món nợ vô hình từ quá khứ. Chính sự hiểu biết này sẽ mở ra con đường hóa giải, đưa gia đình trở về với sự an hòa. Hồng nhan giống như một khu vườn. Cây trong vườn có xanh tươi hay héo úa không chỉ phụ thuộc vào đất và trời, mà còn do cách ta chăm sóc mỗi ngày. Vợ chồng cũng vậy, hạnh phúc hay khổ đau đều là kết quả từ những hạt nhân đã gieo ra trong từng hành động, từng thái độ. Một ánh mắt cảm thông, một cử chỉ quan tâm chính là nước mát tưới cho cây tình nghĩa. Ngược lại, một cái cau mày, một lời nặng nhẹ chẳng khác nào rắc muối vào gốc, khiến đất chai cứng, tình cảm khô héo. Nhiều gia đình không đổ vỡ vì biến cố lớn, mà vì những lời nhỏ nhặt lặp đi lặp lại, tích tụ thành vết nứt khó hàn gắn. Nhân quả trong hôn nhân không xa vời, mà hiện ra ngay trong đời sống thường ngày. Người chồng biết nâng đỡ, trân trọng vợ, thì mai này sẽ nhận lại sự yêu thương, kính trọng. Người vợ biết cảm thông, giữ lòng dịu dàng, thì con cái lớn lên cũng thấm được sự an hòa ấy. Một lời tử tế giống như gieo một hạt giống lành xuống mảnh đất tâm hồn của người bạn đời. Hạt giống ấy có thể nảy mầm thành sự cảm thông, thành niềm vui, rồi lớn lên thành tình nghĩa bền lâu. Nhưng một lời cay nghiệt, nặng nề cũng như thả một nắm gai nhọn xuống lòng người. Nó có thể khiến tình cảm rỉ máu và đôi khi để lại vết sẹo khó phai. Người gieo nhân thiện trong gia đình biết quan tâm, chia sẻ, nhường nhịn thì sẽ nhận lại quả ngọt là sự ấm êm, thuận hòa. Giống như chăm cây bằng nước mát, lá sẽ xanh, hoa sẽ nở. Ngược lại, người thường gieo nhân sân hận hay quát tháo, trách móc thì chẳng khác nào tưới gốc cây bằng nước mặn. Lâu dần cây sẽ khô héo, gia đình cũng bất hòa. Phật dạy, muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn quả đời này. Muốn biết quả đời sau, hãy nhìn nhân đời này. Trong hôn nhân cũng vậy, hạnh phúc hay khổ đau mà ta đang trải qua hôm nay chính là kết quả của những nhân đã gieo từ hôm qua. Và hạnh phúc ngày mai sẽ bắt đầu từ những hạt nhân mà ta gieo hôm nay. Nhiều người thường than rằng, vợ tôi không hiểu tôi, chồng tôi không quan tâm tôi. Nhưng nếu lắng lại mà nhìn, có khi ta cũng từng vô tình gieo ra những lời lạnh nhạt, những thái độ thờ ơ. Quả khổ đau hôm nay chính là bóng phản chiếu từ những nhân vô tâm trước đó. Hôn nhân giống như một mảnh ruộng. Nếu ta gieo hạt lành bằng sự nhẫn nhịn, bằng nụ cười, bằng sự quan tâm, thì sớm muộn cũng sẽ thấy mầm xanh nảy nở. Nhưng nếu ta gieo vào đó hạt sân hận, hạt oán trách, thì chẳng khác nào để cỏ dại mọc đầy, đến một ngày sẽ che lấp cả lúa non. Hãy thử bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Một nụ cười nhẹ nhàng khi người kia mệt mỏi. Một lời nhẫn nhịn thay vì đáp trả bằng cơn giận. Một cử chỉ từ bi như rót cho nhau một ly nước, dọn giúp nhau một góc nhà. Những việc ấy tưởng chừng nhỏ bé, nhưng chính là hạt giống mới. Và giống như sau cơn mưa, khi ánh nắng xuất hiện thì cầu vồng sẽ rực sáng. Hôn nhân cũng thế. Khi biết gieo hạt lành, thì qua những ngày sóng gió, ta sẽ thấy bình yên và hạnh phúc trở lại, rực rỡ hơn cả trước kia. Phật dạy, muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn quả đời này. Muốn biết quả đời sau, hãy nhìn nhân đời này. Trong hôn nhân cũng vậy, hạnh phúc hay khổ đau mà ta đang trải qua hôm nay chính là kết quả của những nhân đã gieo từ hôm qua. Và hạnh phúc ngày mai sẽ bắt đầu từ những hạt nhân mà ta gieo hôm nay.
Nhiều người thường than rằng vợ tôi không hiểu tôi, chồng tôi không quan tâm tôi. Nhưng nếu lắng lại mà nhìn, có khi ta cũng từng vô tình gieo ra những lời lạnh nhạt, những thái độ thờ ơ. Quả khổ đau hôm nay chính là bóng phản chiếu từ những nhân vô tâm trước đó. Hôn nhân giống như một mảnh ruộng. Nếu ta gieo hạt lành bằng sự nhẫn nhịn, bằng nụ cười, bằng sự quan tâm, thì sớm muộn cũng sẽ thấy mầm xanh nảy nở. Nhưng nếu ta gieo vào đó hạt sân hận, hạt oán trách, thì chẳng khác nào để cỏ dại mọc đầy, đến một ngày sẽ che lấp cả lúa non. Hãy thử bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Một nụ cười nhẹ nhàng khi người kia mệt mỏi. Một lời nhẫn nhịn thay vì đáp trả bằng cơn giận. Một cử chỉ từ bi như rót cho nhau một ly nước, dọn giúp nhau một góc nhà. Những việc ấy tưởng chừng nhỏ bé, nhưng chính là hạt giống mới. Và giống như sau cơn mưa, khi ánh nắng xuất hiện thì cầu vồng sẽ rực sáng. Hôn nhân cũng thế. Khi biết gieo hạt lành, thì qua những ngày sóng gió, ta sẽ thấy bình yên và hạnh phúc trở lại, rực rỡ hơn cả trước kia. Quý cô bác, anh chị em thân mến, sau khi hiểu được nhân quả trong hôn nhân, ta sẽ thấy muốn giữ gia đình yên ấm thì cần bắt đầu từ những việc tưởng chừng nhỏ bé nhất. Một trong những điều quan trọng mà nhiều người thường bỏ qua, đó chính là lắng nghe. Nhiều cuộc cãi vã trong gia đình thật ra không bắt nguồn từ chuyện lớn lao, mà chỉ vì không ai chịu lắng nghe ai. Người vợ bức xúc thì chồng ngắt lời, người chồng giải thích thì vợ lại phản bác. Cứ thế, câu chuyện ban đầu vốn chỉ là một hiểu lầm nhỏ, nhưng do thiếu lắng nghe nên trở thành mâu thuẫn lớn. Lắng nghe ở đây không phải là nghe cho có, cũng không phải nghe để chuẩn bị đáp trả, mà là nghe với tâm muốn hiểu. Khi ta lắng nghe bằng sự chú tâm, người kia sẽ cảm thấy được tôn trọng, được chia sẻ. Chỉ riêng cảm giác có người thật sự hiểu mình cũng đã đủ làm dịu đi hơn nửa cơn giận. Có khi, người vợ không cần chồng giải quyết ngay vấn đề, chỉ cần được ngồi xuống nói ra hết những bức xúc trong lòng. Có khi, người chồng không mong vợ góp ý ngay, mà chỉ muốn có người lắng nghe, không phán xét. Nếu mỗi người kiên nhẫn chờ cho người kia nói hết, thì ngọn lửa giận dữ đã tắt đi một nửa. Lắng nghe giống như dòng suối mát, chảy vào ngọn lửa nóng giận và làm nó dịu xuống. Người không lắng nghe thì như thổi thêm gió vào lửa, càng nghe càng cãi, cuối cùng chỉ còn tro tàn trong gia đình. Trong đời sống hiện đại, nhiều khi chúng ta quá bận rộn, về nhà thì ôm điện thoại, bật tivi, mà quên mất rằng người bạn đời cũng cần có một chỗ để trút hết nỗi niềm. Thế nên, dành vài phút ngồi xuống thật sự lắng nghe, không chen ngang, không phán xét, cũng chính là một việc thiện, một hành tu. Đức Phật từng dạy, người biết lắng nghe thì đã gieo một hạt từ bi vào lòng người khác. Hạt ấy tuy vô hình nhưng có sức mạnh kỳ diệu. Khi ta lắng nghe thật sự, người kia sẽ cảm thấy được an ủi, như được đặt một viên đá nặng trong lòng xuống đất. Cái nhẹ nhõm ấy chính là mầm từ bi đang nảy lên. Rồi từ sự cảm thông ấy, hai bên dần hiểu nhau hơn, không còn coi nhau như đối thủ, mà là bạn đồng hành. Một lời trách móc có thể làm rạn nứt tình cảm, nhưng một lần lắng nghe chân thành lại có thể hàn gắn những khoảng cách tưởng chừng không thể. Giống như gieo một hạt giống vào đất, ban đầu chỉ là một chấm nhỏ, nhưng tưới bằng sự kiên nhẫn, bằng lòng từ bi, thì dần dần nó sẽ nảy mầm, rồi lớn lên thành cây xanh che bóng mát. Trong gia đình cũng thế, chỉ một thói quen lắng nghe thôi, nhưng nếu kiên trì thực hành, thì hạnh phúc sẽ lớn dần, bền vững theo năm tháng. Có những gia đình từng căng thẳng triền miên, nhưng chỉ nhờ tập ngồi lại, mỗi người nói ra điều mình nghĩ, người kia kiên nhẫn lắng nghe, không ngắt lời, mà không khí trong nhà đã đổi khác. Bởi vì khi trái tim được thấu hiểu, thì giận hờn tự nhiên tan biến. Nhưng quý cô bác, anh chị em à, chỉ lắng nghe thôi thì vẫn chưa đủ. Muốn giữ hòa khí trong gia đình,
ta còn cần thêm một đức tính nữa, đó là nhẫn nhịn. Nhiều người thường nghĩ nhẫn nhịn là yếu đuối, là chịu phần thiệt về mình. Nhưng thật ra, nhẫn nhịn lại chính là sức mạnh thầm lặng, giống như một bức tường ngăn ngọn lửa giận dữ không lan rộng. Bởi cơn sân hận cũng như đốm lửa nhỏ, nếu không kìm lại thì chỉ một thoáng thôi cũng đủ cháy lan, thiêu rụi cả mái ấm. Trong đời sống gia đình, nhẫn nhịn không có nghĩa là nín nhịn để khổ sở, mà là biết dừng đúng lúc, chọn lời đúng lúc. Có khi chỉ cần một người chịu lùi lại một bước thì mâu thuẫn đã dịu đi một nửa. Giống như khi hai dòng nước chảy xiết gặp nhau, nếu một bên khựng lại thì sóng gió cũng bớt đi. Trong thực tế, có những cặp vợ chồng rất khéo giữ mái ấm. Mỗi khi cãi vã, hễ một người nóng nảy thì người kia chọn im lặng, đợi cho cơn giận qua rồi mới ngồi xuống nói chuyện. Nhờ vậy mà bao nhiêu xung đột lớn đã được hóa giải ngay từ đầu. Giống như khi nước đang sôi, nếu thêm lửa thì nó bùng lên, còn nếu chịu bớt lửa thì nước sẽ nguội dần. Ngược lại, nếu cả hai cùng lúc bốc hỏa, lời qua tiếng lại như hai ngọn lửa gặp nhau, thì chỉ trong chốc lát thôi, tình nghĩa bao năm vun đắp cũng có thể nứt vỡ. Nhiều đôi vợ chồng sau này nhìn lại mới thở dài, tất cả chỉ vì không ai chịu nhường nhau một bước. Thật ra, nhường một lời không phải là thua thiệt, mà chính là giữ lại hòa khí. Bởi trong gia đình, thắng thua chẳng để làm gì, nhưng mất đi tình cảm thì khó mà lấy lại được. Ông bà ta xưa đã dặn, một câu nhịn, chính sự lành. Đó không phải lời nói cho vui, mà là kinh nghiệm kết tinh từ bao đời. Bởi có những lúc, giữ thêm một lời cũng chẳng giải quyết được gì, nhưng buông bớt một lời lại giữ được sự bình yên cho cả mái nhà. Thực tế cho thấy, không ít gia đình tan vỡ cũng chỉ bắt đầu từ những câu nói nặng nề, để rồi tích tụ thành khoảng cách ngày càng lớn. Ngược lại, có những cặp vợ chồng nhờ một lần nhìn, một lần mỉm cười thay vì tranh cãi mà đã tránh được cả một trận sóng gió. Nhẫn nhịn trong gia đình giống như đóng chặt một cánh cửa khi ngoài kia đang gió bão. Nếu cửa mở toang, gió sẽ cuốn tung mọi thứ. Nhưng nếu khép lại, ngôi nhà vẫn giữ được sự yên ổn bên trong. Nhẫn một câu, bớt một lời, cũng chính là giữ cho mái ấm ấy được bình yên. Chúng ta hãy cùng đi đến phần tiếp theo, đó chính là nói lời tử tế. Nhiều vết thương trong hôn nhân thật ra không đến từ những biến cố to lớn, mà bắt đầu từ chính những lời nói hàng ngày. Một câu nặng nề buột miệng khi tức giận có thể khiến người bạn đời đau lòng suốt nhiều năm, dù sau đó đã xin lỗi. Lời đã nói ra giống như mũi tên, một khi đã bắn đi thì khó mà rút lại được. Vết thương để lại dù có lành vẫn còn sẹo. Có những người vợ mang trong lòng nỗi buồn chỉ vì một lần chồng thốt ra câu "Cô chẳng làm được việc gì" ra hồn. Dù sau đó chồng quên, nhưng người vợ thì nhớ mãi. Lại có những người chồng cả đời vẫn ám ảnh vì một lần vợ lỡ lời nói "Anh chẳng bằng ai". Những câu nói thoáng qua ấy đôi khi còn đau hơn cả những va chạm lớn. Thật ra, con người khi giận dữ thường quên mất rằng người trước mặt mình không chỉ là vợ, là chồng, mà còn là người đã từng yêu thương, từng che chở, từng cùng mình đi qua bao ngày tháng. Một lời cay nghiệt lúc nóng nảy có thể biến người thân yêu thành kẻ xa lạ trong chốc lát. Ngược lại, lời tử tế lại giống như liều thuốc chữa lành. Một lời khen đúng lúc, một câu động viên nhẹ nhàng có thể làm người kia thấy được an ủi, ấm áp, và nhờ đó mà bao mệt mỏi trong lòng được xua tan. Có những người vợ cả ngày bận rộn cơm nước, con cái, nhưng chỉ cần chồng về nhà nói một câu "Em vất vả rồi, cảm ơn em nhiều lắm", thì mọi mệt nhọc như tan biến. Ngược lại, nếu thay vào đó là một câu trách móc "Sao cơm canh chẳng ra gì", thì cả bầu trời trong nhà có thể tối sầm lại. Hoặc ngược lại, có người chồng đi làm về muộn, mệt nhoài, chỉ mong được nghe một câu nhẹ nhàng
anh về rồi, hôm nay chắc mệt lắm, thì bao nhiêu áp lực ngoài xã hội cũng bỗng dưng nhẹ hẳn. Chỉ vài lời nhỏ thôi, nhưng lại có sức mạnh giữ hòa khí cả một mái ấm. Trong thực tế, có cặp vợ chồng từng đứng bên bờ đổ vỡ vì lời qua tiếng lại mỗi ngày. Nhưng từ khi họ tập thói quen, mỗi sáng dành cho nhau một câu chào, mỗi tối nói một câu biết ơn, không khí gia đình đã đổi khác. Những câu nói giản dị ấy giống như hạt mưa rơi đều, lâu ngày làm tươi mát cả một mảnh vườn khô hạn. Đức Phật dạy, lời nói có thể đem lại hạnh phúc, cũng có thể gieo khổ đau. Quả thật, một lời nói thốt ra như hạt giống gieo xuống đất, nó có thể nảy mầm thành cây lành cho trái ngọt, hoặc cũng có thể mọc thành cỏ dại làm hư cả ruộng vườn. Nếu ta nói lời dịu dàng, tử tế, thì lời ấy giống như bông hoa tỏa hương, khiến người nghe cảm thấy ấm áp, được nâng đỡ. Vợ chồng khi nghe nhau bằng ái ngữ thì như đang trao nhau những bông hoa tươi. Dẫu đường đời có vất vả, lòng vẫn nhẹ đi rất nhiều. Nhưng nếu ta buông lời cay nghiệt, thì lời ấy chẳng khác nào mũi tên bắn thẳng vào tim người kia. Vết thương do mũi tên gây ra, dẫu có xin lỗi, vẫn để lại vết sẹo. Có những cặp vợ chồng tan vỡ không phải vì chuyện gì lớn lao, mà chỉ vì những mũi tên nhỏ ấy được bắn ra mỗi ngày, tích tụ thành vết thương quá nặng, không còn hàn gắn nổi. Hãy thử tưởng tượng, mỗi buổi sáng, người chồng ra khỏi nhà mang theo một lời động viên của vợ, thì suốt ngày hôm đó anh sẽ có thêm sức mạnh. Ngược lại, nếu ra đi cùng một lời trách móc nặng nề, thì cả ngày lòng anh cũng u ám. Cũng vậy, người vợ sau một ngày vất vả, nếu được chồng nói lời cảm ơn, sẽ thấy nhẹ nhõm. Còn nếu bị chê bai, thì mọi công sức trở thành vô nghĩa. Cho nên, trước khi mở lời, ta hãy tự hỏi, mình đang trao hoa hay trao mũi tên? Chỉ cần dừng lại một nhịp thở, chọn lấy ái ngữ, thì gia đình đã tránh được một trận cãi vã, và tình nghĩa vợ chồng được bảo vệ như mảnh vườn luôn rực hương hoa. Những lời tử tế giống như bông hoa làm đẹp lòng người, giúp hôn nhân thêm ngọt ngào. Nhưng để tình cảm vợ chồng bền chặt theo năm tháng, chỉ lời nói thôi vẫn chưa đủ. Ta còn cần một điều quan trọng khác, đó là biết tri ân và trân trọng những hy sinh thầm lặng của nhau. Biết tri ân và trân trọng giúp ta nhìn ra những hy sinh thầm lặng của người bạn đời, nhưng như thế vẫn chưa đủ để giữ gìn hạnh phúc lâu dài. Bởi trong hành trình chung sống, không thể tránh khỏi những lúc va chạm, những lời chưa vừa ý hay những chuyện cũ cứ bám lấy. Tiếp tục hành trình hóa giải ấy, ta cần thêm một chìa khóa quan trọng nữa, đó là biết buông bỏ. Trong đời sống vợ chồng, phần lớn những cuộc cãi vã không đến từ chuyện lớn lao, mà thường chỉ từ những điều nhỏ nhặt. Chuyện bữa cơm mặn hay nhạt, chuyện ai quên tắt điện, ai chưa dọn dẹp đúng chỗ. Nhưng điều làm mâu thuẫn bùng lên lại không phải vì việc ấy quá quan trọng, mà vì ai cũng muốn giữ phần đúng về mình. Người này nói một câu, người kia đáp một câu, rồi từ một hạt cát nhỏ biến thành ngọn núi lớn. Thật ra, khi cả hai cùng cố hơn thua, cuối cùng chẳng ai được gì. Người thắng thì trong lòng cũng chưa hẳn vui, còn người thua thì chất chứa tủi hờn. Kết quả là cả hai cùng thua, và mái nhà trở nên nặng nề. Biết buông bỏ đúng lúc mới là khôn ngoan. Buông bỏ ở đây không phải là chịu thua hay tự làm mình nhỏ bé, mà chính là thắng được cái tôi nóng nảy trong lòng. Người nào nhường một bước thì giống như đang mở ra một khoảng trời bình yên cho cả gia đình. Hãy thử hình dung, khi hai con thuyền đang lao về phía nhau, chỉ cần một bên chịu nghiêng bánh lái, thì cả hai đều tránh được va chạm. Vợ chồng cũng vậy, đôi khi chỉ cần một người chịu im lặng, mỉm cười, thì ngọn lửa sắp bùng lên cũng sẽ tự tắt. Trong thực tế, có những gia đình từng đứng bên bờ rạn nứt chỉ vì cả hai đều không chịu nhường nhau. Nhưng khi một người thay đổi cách cư xử, bớt lời phản ứng, chọn im lặng khi người kia nóng giận, thì mối quan hệ dần ấm lại. Từ đó, cả hai mới nhận ra rằng
Nhường một chút không phải mất mát, mà chính là giữ lại hạnh phúc. Buông bỏ cũng giống như đang vác trên vai một bao đá nặng. Nếu cứ ôm khư khư thì ta chỉ thêm mệt nhọc. Chỉ khi đặt nó xuống, ta mới thấy đôi chân nhẹ đi, bước đi thong dong. Trong hôn nhân, bỏ qua lỗi nhỏ, buông đi chuyện cũ, chính là đặt gánh nặng ấy xuống để gia đình có thêm bình yên. Đức Phật dạy, biết buông thì lòng thanh thản. Quả thật, khi ta còn nắm chặt trong tay những hờn giận, trách móc, thì chính ta mới là người chịu nặng nề trước tiên. Giống như người ôm một hòn đá nặng, càng giữ lâu, đôi tay càng mỏi, đôi vai càng đau. Nhưng chỉ cần thả hòn đá ấy xuống, thì bước chân lập tức nhẹ nhàng, hơi thở cũng trở nên dễ chịu. Trong đời sống vợ chồng, có nhiều chuyện nếu ta cứ ôm mãi thì chẳng khác nào tự làm khổ mình. Một lỗi nhỏ từ nhiều năm trước, một câu nói vô tình ngày nào, nếu còn để trong lòng thì chẳng khác nào để gai nhọn trong tim. Thế nhưng, khi ta biết buông bỏ, xem đó như cơn gió thoảng qua, thì lòng sẽ an hơn. Tình cảm cũng vì thế mà không còn vướng mắc. Có gia đình từng sống trong cảnh nặng nề, chỉ vì người vợ cứ nhắc đi nhắc lại lỗi lầm của chồng, hoặc người chồng mãi không quên được một câu nói của vợ. Nhưng khi họ học cách buông bỏ, coi quá khứ là bài học chứ không phải gánh nặng, thì bầu không khí trong nhà thay đổi rõ rệt. Từ chỗ nặng nề, trách móc, họ chuyển sang sẻ chia, thấu hiểu. Buông bỏ cũng chính là một cách thương nhau. Thương không phải chỉ là giữ lấy, mà còn là biết buông khi cần, để cả hai được thảnh thơi. Vì hạnh phúc không nằm ở việc ta nắm chặt bao nhiêu, mà ở chỗ ta biết thả lỏng và nhẹ nhàng bao nhiêu. Biết buông bỏ giúp lòng nhẹ nhàng, gia đình bớt đi sóng gió. Nhưng để giữ cho hạnh phúc được bền lâu, ta cần có thêm một chỗ dựa vững chắc cho tâm hồn, đó là cùng nhau cầu nguyện và tu tập. Khi cả gia đình biết hướng tâm về điều thiện, thì bầu không khí trong nhà cũng đổi khác. Những lời to tiếng sẽ dần ít đi, thay vào đó là sự an hòa. Có gia đình trước đây thường xuyên cãi vã, nhưng từ ngày mỗi tối ngồi lại cùng nhau niệm vài câu Phật hiệu, hoặc đơn giản là nhắm mắt thở chậm vài phút, thì không khí đã trở nên lắng dịu hơn hẳn. Tu tập ở đây không có nghĩa là phải làm điều gì quá khó khăn. Không nhất thiết phải đến chùa thật nhiều lần, hay phải đọc thuộc cả cuốn kinh dạy. Chỉ cần những việc thật đơn giản ngay trong ngôi nhà của mình, tụng một bài kinh ngắn, thắp một nén nhang trước bàn Phật, hay ngồi yên buông bỏ hết lo toan trong vài phút, cũng đã đủ để tâm lắng xuống. Có những gia đình duy trì thói quen mỗi sáng thắp một nén nhang, chắp tay nguyện cầu cho ngày mới bình an. Chỉ một hành động nhỏ thôi, nhưng cả nhà cảm thấy ấm áp, như có sợi dây vô hình kết nối tâm hồn lại với nhau. Hoặc có những đôi vợ chồng, trước khi đi ngủ, không tranh luận thêm, mà cùng nhau niệm vài câu Phật hiệu. Âm thanh đều đặn ấy như nhịp tim chung, giúp bao phiền muộn trong ngày tan dần, chỉ còn lại sự bình yên. Ngồi yên bên nhau vài phút cũng đã là tu tập. Khi ta buông bỏ điện thoại, không nghĩ chuyện mai sau, không nhắc lại chuyện cũ, chỉ cùng nhau hít thở chậm rãi, thì lòng nhẹ đi rất nhiều. Lúc đó, giận hờn cũng tan, phiền não cũng lắng, và tình thương lại có cơ hội nảy nở trở lại như mầm non vươn lên sau cơn mưa. Tu tập ở đây không có nghĩa là phải làm điều gì quá khó khăn. Không nhất thiết phải đến chùa thật nhiều lần, hay phải đọc thuộc cả cuốn kinh dạy. Chỉ cần những việc thật đơn giản ngay trong ngôi nhà của mình, tụng một bài kinh ngắn, thắp một nén nhang trước bàn Phật, hay ngồi yên buông bỏ hết lo toan trong vài phút, cũng đã đủ để tâm lắng xuống. Có những gia đình duy trì thói quen mỗi sáng thắp một nén nhang, chắp tay nguyện cầu cho ngày mới bình an. Chỉ một hành động nhỏ thôi, nhưng cả nhà cảm thấy ấm áp, như có sợi dây vô hình kết nối tâm hồn lại với nhau. Hoặc có những đôi vợ chồng, trước khi đi ngủ, không tranh luận thêm, mà cùng nhau niệm vài câu Phật hiệu.
Âm thanh đều đặn ấy như nhịp tim chung, giúp bao phiền muộn trong ngày tan dần, chỉ còn lại sự bình yên. Ngồi yên bên nhau vài phút cũng đã là tu tập. Khi ta buông bỏ điện thoại, không nghĩ chuyện mai sau, không nhắc lại chuyện cũ, chỉ cùng nhau hít thở chậm rãi, thì lòng nhẹ đi rất nhiều. Lúc đó, giận hờn cũng tan, phiền não cũng lắng, và tình thương lại có cơ hội nảy nở trở lại như mầm non vươn lên sau cơn mưa. Thực tế cho thấy, gia đình nào có thói quen lễ Phật chung hoặc duy trì thời khóa ngắn vào sáng tối thì thường ít mâu thuẫn hơn. Bởi trong giây phút ấy, ai cũng buông cái tôi của mình xuống, cùng hướng về một lý tưởng cao đẹp hơn bản thân. Đức Phật dạy, tâm an thì cảnh an. Quả thật, khi tâm của mỗi người trong gia đình được an tịnh, thì ngôi nhà ấy tự nhiên trở thành chốn bình yên. Một căn nhà dù rộng lớn, tiện nghi đến đâu, nhưng nếu mỗi thành viên đều đầy căng thẳng, giận hờn, thì ngôi nhà ấy cũng chẳng khác gì một nơi lạnh lẽo. Ngược lại, một mái nhà đơn sơ, nhưng lòng người tràn ngập an vui, thì bước chân về đó lúc nào cũng thấy nhẹ nhõm. Có gia đình, cha mẹ mỗi tối dành vài phút ngồi cùng con niệm Phật, hay đơn giản chỉ đọc một câu kệ ngắn. Tiếng niệm tuy nhỏ nhưng vang vọng trong tâm, khiến cả nhà thấy bình an lạ thường. Nhờ vậy, con trẻ lớn lên cũng học được sự tĩnh lặng, bớt nóng nảy, biết thương kính ông bà cha mẹ. Tâm an giống như ngọn đèn được thắp lên trong đêm tối. Khi mỗi người trong nhà giữ được ngọn đèn ấy trong lòng, thì cả không gian sẽ sáng bừng. Sự sáng ấy không phải ánh sáng của điện đèn, mà là ánh sáng của tình thương, của thấu hiểu và bao dung. Và chính ánh sáng ấy mới là nền tảng bền vững để gia đình trở thành nơi chốn bình yên, để ai đi xa cũng mong muốn trở về. Khi tâm đã được nuôi dưỡng bằng sự tu tập, gia đình đã có được bình an trong từng hơi thở, thì bước tiếp theo trên hành trình hóa giải chính là học cách tha thứ. Không ai trong đời là hoàn hảo, vợ chồng sống chung lại càng khó tránh khỏi những lúc sơ sót, những lời lỡ miệng hay lầm lỗi. Chúng ta ai cũng có lúc mệt mỏi, nóng nảy mà nói ra những câu không đáng, hoặc hành động trong phút chốc thiếu suy nghĩ. Nếu cứ ôm mãi trong lòng những vết thương ấy, để giận hờn ngày này qua ngày khác, thì chính bản thân ta mới là người chịu khổ nhiều nhất. Giận giống như than hồng đang cháy, ta nắm chặt trong tay thì người bỏng rát đầu tiên chính là ta. Chỉ khi biết mở tay buông ra, ta mới thấy lòng mình nhẹ nhõm. Trong đời sống vợ chồng cũng vậy, tha thứ cho nhau không chỉ để gìn giữ tình cảm, mà còn để chính mình được an yên. Tha thứ không chỉ là cho người kia một cơ hội, mà trước hết là cho chính ta sự nhẹ nhõm. Bởi khi buông được hận, ta mới mở được cánh cửa cho tình thương quay trở lại. Giống như chiếc bình chứa đầy nước đục, nếu không chịu đổ bỏ đi thì làm sao có chỗ cho nước trong. Nhiều người cứ giữ mãi lỗi lầm của bạn đời trong lòng, nhắc đi nhắc lại từ năm này sang năm khác. Càng giữ, lòng càng nặng, tình cảm càng xa cách. Nhưng khi một lần dám buông xuống, tha thứ, họ mới ngỡ ngàng nhận ra tâm mình sáng trong và nhẹ nhõm như vừa trút được bao gánh nặng. Tha thứ không phải là quên hết tất cả, mà là chọn cách nhìn khác. Ta không phủ nhận lỗi lầm, nhưng ta không để lỗi lầm đó điều khiển cả hạnh phúc hiện tại. Bởi hôn nhân là một hành trình dài, và tình thương cần có khoảng trống để hồi sinh. Chính khoảng trống ấy chỉ có được khi ta biết bỏ đi những gì đã cũ, để mở lối cho điều mới mẻ và thiện lành bước vào. Tha thứ không chỉ là cho người kia một cơ hội, mà trước hết là cho chính ta sự nhẹ nhõm. Bởi khi buông được hận, ta mới mở được cánh cửa cho tình thương quay trở lại. Giống như chiếc bình chứa đầy nước đục, nếu không chịu đổ bỏ đi thì làm sao có chỗ cho nước trong. Nhiều người cứ giữ mãi lỗi lầm của bạn đời trong lòng, nhắc đi nhắc lại từ năm này sang năm khác. Càng giữ, lòng càng nặng, tình cảm càng xa cách. Nhưng khi một lần dám buông xuống, tha thứ,
Họ mới ngỡ ngàng nhận ra tâm mình sáng trong và nhẹ nhõm, như vừa trút được bao gánh nặng. Tha thứ không phải là quên hết tất cả, mà là chọn cách nhìn khác. Ta không phủ nhận lỗi lầm, nhưng ta không để lỗi lầm đó điều khiển cả hạnh phúc hiện tại. Bởi hôn nhân là một hành trình dài, và tình thương cần có khoảng trống để hồi sinh. Chính khoảng trống ấy chỉ có được khi ta biết bỏ đi những gì đã cũ, để mở lối cho điều mới mẻ và thiện lành bước vào. Thực tế có nhiều cặp vợ chồng từng đứng bên bờ rạn nứt, nhưng nhờ học cách tha thứ mà đã tìm lại được hạnh phúc. Có người vợ tha thứ cho chồng lầm lỗi, rồi cả hai cùng bắt đầu lại từ đầu. Có người chồng bỏ qua những hiểu lầm ngày trước, để vợ chồng tiếp tục nắm tay nhau đi tiếp. Chính sự tha thứ đã trở thành chiếc cầu nối hàn gắn những vết nứt tưởng chừng không thể lành. Phật dạy, lấy từ bi để hóa giải hận thù. Trong gia đình cũng vậy, chỉ có tình thương mới xóa được hận thù, chỉ có tha thứ mới làm dịu đi những vết thương lòng. Nhiều khi một cái ôm, một lời xin lỗi, một ánh mắt dịu dàng còn có sức mạnh hơn cả trăm lời tranh cãi. Khi ta biết tha thứ, ta đang gieo một hạt giống lành xuống mảnh đất hôn nhân. Hạt giống ấy ban đầu còn nhỏ bé, nhưng qua thời gian sẽ nảy mầm thành sự thấu hiểu, rồi lớn lên thành cây che bóng mát cho cả gia đình. Đến lúc ấy, con cháu cũng sẽ được hưởng bóng mát ấy, học cách sống bao dung, yêu thương từ chính cha mẹ mình. Hãy thử hình dung, nếu vợ chồng mỗi lần giận nhau đều giữ mãi, truyền từ ngày này sang ngày khác, thì căn nhà chẳng khác nào căn phòng đầy khói, ai ở trong đó cũng ngột ngạt. Nhưng nếu một người chịu mở cửa để gió mát ùa vào, thì khói tan, không khí trong lành trở lại. Tha thứ chính là cánh cửa ấy mở ra để gió mát của tình thương xua tan khói bụi hận thù. Và khi lòng đã rộng mở, không chỉ hóa giải được nghiệp duyên của đôi vợ chồng trong hiện tại, mà còn gieo vào đời những hạt phước lành. Đó chính là tài sản quý giá nhất mà con cháu mai sau sẽ được thừa hưởng, một gia đình chan hòa tình thương, một mái nhà luôn là chốn bình yên để trở về. Phật dạy, lấy từ bi để hóa giải hận thù. Trong gia đình cũng vậy, chỉ có tình thương mới xóa được hận thù, chỉ có tha thứ mới làm dịu đi những vết thương lòng. Nhiều khi một cái ôm, một lời xin lỗi, một ánh mắt dịu dàng còn có sức mạnh hơn cả trăm lời tranh cãi. Khi ta biết tha thứ, ta đang gieo một hạt giống lành xuống mảnh đất hôn nhân. Hạt giống ấy ban đầu còn nhỏ bé, nhưng qua thời gian sẽ nảy mầm thành sự thấu hiểu, rồi lớn lên thành cây che bóng mát cho cả gia đình. Đến lúc ấy, con cháu cũng sẽ được hưởng bóng mát ấy, học cách sống bao dung, yêu thương từ chính cha mẹ mình. Hãy thử hình dung, nếu vợ chồng mỗi lần giận nhau đều giữ mãi, truyền từ ngày này sang ngày khác, thì căn nhà chẳng khác nào căn phòng đầy khói, ai ở trong đó cũng ngột ngạt. Nhưng nếu một người chịu mở cửa để gió mát ùa vào, thì khói tan, không khí trong lành trở lại. Tha thứ chính là cánh cửa ấy mở ra để gió mát của tình thương xua tan khói bụi hận thù. Và khi lòng đã rộng mở, không chỉ hóa giải được nghiệp duyên của đôi vợ chồng trong hiện tại, mà còn gieo vào đời những hạt phước lành. Đó chính là tài sản quý giá nhất mà con cháu mai sau sẽ được thừa hưởng, một gia đình chan hòa tình thương, một mái nhà luôn là chốn bình yên để trở về. Tha thứ không chỉ giúp vợ chồng nhẹ lòng, mà còn mở ra một không khí mới trong gia đình. Bởi mỗi cử chỉ, lời nói của cha mẹ không chỉ ảnh hưởng đến nhau, mà còn gieo dấu ấn sâu đậm trong tâm hồn con trẻ. Khi vợ chồng biết hóa giải hận thù, nuôi dưỡng tình thương, thì đó cũng là lúc đang gieo hạt giống phước lành cho thế hệ sau. Chính vì vậy, để hiểu sâu hơn, ta hãy thử nhìn lại gia đình mình dưới lăng kính nhân quả. Khi đã học cách tha thứ, ta sẽ nhận ra một điều sâu sắc hơn. Gia đình không chỉ là nơi nương tựa, mà còn là một trường học của nhân quả. Mỗi lời nói, mỗi cử chỉ, mỗi hành động trong nhà đều là một hạt nhân được gieo xuống,
và sớm muộn gì cũng sẽ cho ra quả. Cha mẹ chính là tấm gương, nhân quả đầu tiên của con cái. Trẻ nhỏ ít khi nghe lời dạy suông, nhưng lại ghi nhớ rất lâu cách cha mẹ cư xử với nhau. Một gia đình thường xuyên trách móc, cãi vã thì con cái lớn lên cũng dễ trở nên nóng nảy, bất an. Ngược lại, khi cha mẹ biết yêu thương, nhẫn nhịn, tha thứ cho nhau, thì nhân từ ấy cũng thấm vào tâm hồn con trẻ, trở thành bài học sống quý giá hơn bất cứ lời răn dạy nào. Hạnh phúc gia đình hôm nay chính là quả từ những nhân đã gieo trong quá khứ. Nếu trong quá khứ ta đã vun bồi thương yêu, thì hôm nay được hưởng cảnh an hòa. Còn những sóng gió, bất hòa đến với ta cũng không ngoài luật nhân quả, đó là cơ hội để ta trả dần món nợ cũ, để học lại bài học yêu thương. Biểu như vậy, ta bớt trách nhau, thay vào đó cùng nhau gieo thêm nhân lành cho ngày mai. Gia đình cũng là nơi rèn luyện nghiệp lành. Ngoài xã hội, có thể ta tỏ ra nhẫn nhịn, nhưng về nhà lại dễ nổi nóng, dễ buông lời nặng nhẹ với người thân. Dính mái ấm mới là nơi thử thách thật sự. Nếu ta biết kiềm chế, lắng nghe, bao dung với người gần gũi nhất, thì đó cũng chính là đang tu tập, đang chuyển hóa nghiệp lực trong mình. Và nhân quả ấy không dừng lại ở hai người. Cách vợ chồng đối xử với nhau hôm nay sẽ nối dài đến con cháu mai sau. Một lời tử tế không chỉ làm vui lòng người bạn đời, mà còn gieo bài học nhân ái cho con cái. Một trận cãi vã không chỉ gây đau lòng cha mẹ, mà còn để lại vết hằn trong tâm hồn trẻ nhỏ. Nhân gieo ở cha mẹ, quả sẽ trổ ở con cái. Đó là vòng nhân quả nối dài từ thế hệ này sang thế hệ khác. Phật dạy, tâm an thì cảnh an. Quả thật, khi trong lòng ta giữ được sự bình yên, thì cảnh vật xung quanh cũng trở nên nhẹ nhàng. Một gia đình mà các thành viên biết sống nhân từ, biết gieo nhân thiện, thì tự nhiên không khí trong nhà sáng sủa, ấm áp. Bữa cơm tuy đạm bạc nhưng tràn ngập tiếng cười. Căn nhà có thể đơn sơ nhưng luôn đầy tình thương. Ngược lại, nếu trong lòng ai cũng chất chứa sân hận, ích kỷ, hơn thua, thì căn nhà dù sang trọng vẫn lạnh lẽo. Mỗi bữa cơm chẳng còn mùi vị, mỗi lời nói đều dễ trở thành mũi dao vô hình làm đau nhau. Nhân gieo thế nào, quả sẽ hiển bày đúng như vậy. Hãy thử tưởng tượng, một bữa cơm có cha mẹ và con cái cùng ngồi. Nếu cha mẹ giữ được tâm an, biết mỉm cười, biết hỏi han nhau đôi lời, thì cả mâm cơm trở thành chốn hạnh phúc. Nhưng nếu cha mẹ mang tâm lo âu, giận dữ, đem hết bực dọc ra trút lên bàn ăn, thì bữa cơm ấy trở thành nơi nặng nề, con cái cũng chẳng còn thấy ngon miệng. Nhân quả trong gia đình không phải chuyện xa vời hay huyền bí, mà hiện diện ngay trong từng việc nhỏ nhất. Từ lời chào buổi sáng, từ cách ta đối đáp trong lúc nóng giận, từ cách ta sẽ chia trách nhiệm với nhau. Và chính khi biết nhìn mọi việc bằng con mắt nhân quả, ta sẽ sống có trách nhiệm hơn, biết trân quý nhau hơn. Khi ấy, hạnh phúc không còn là điều mong cầu xa xôi, mà trở thành hiện thực trong từng ngày sống chung. Mâu thuẫn trong đời sống vợ chồng không phải là kẻ thù. Nó chỉ là tấm gương phản chiếu để ta học thêm cách hiểu nhau, yêu nhau và trưởng thành hơn. Hôn nhân bền vững không đến từ sự hoàn hảo, mà đến từ sự bao dung, nhường nhịn và tình thương chân thành. Đức Phật dạy, một niệm thiện khởi lên, ngàn oan trái hóa giải. Quả thật, chỉ cần một niệm thiện, một hành động nhỏ hay một lời nói dịu dàng thôi cũng có thể xóa đi muôn vàn giận hờn. Nhiều khi vợ chồng đang căng thẳng, chỉ một nụ cười cũng đủ làm dịu không khí. Một câu, anh xin lỗi, em vất vả rồi, hay mình đừng giận nhau nữa nhé, có sức mạnh hơn cả trăm lời tranh cãi. Tựa như ánh nắng len qua kẽ mây, chỉ một tia thôi cũng đủ xua tan cả bầu trời u ám. Trong gia đình, những hành động nhỏ nhưng xuất phát từ tấm lòng thiện lành chính là chìa khóa để hóa giải oan trái. Có khi là một chén nước đưa tận tay, một món ăn nấu đúng sở thích,
hay đơn giản là lắng nghe nhau vài phút không chen ngang. Những điều nhỏ bé ấy tích tụ dần sẽ trở thành phước báu lớn, làm nền tảng cho hạnh phúc lâu dài. Nhìn lại cả chặng đường vừa đi qua, ta thấy hôn nhân thực sự là một hành trình tu tập. Từ những điều nhỏ bé như biết tri ân, nói lời tử tế, lắng nghe, nhẫn nhịn, cho đến những việc sâu xa hơn như buông bỏ, tha thứ, cùng nhau tu tập và vun bồi phước báu. Tất cả đều là những viên gạch xây dựng nền móng cho một mái ấm bền lâu. Mỗi thói quen giống như một giọt nước. Giọt nước một ngày thì nhỏ bé, nhưng khi nhỏ mãi thì cũng đầy chung. Tình thương cũng vậy, từng chút một được vun đắp, lâu ngày sẽ thành phước báu lớn, đủ để nâng đỡ cả một đời người. Vậy nên, hạnh phúc không phải tìm đâu xa, mà nằm ngay trong từng hành động nhỏ ta gieo ra hôm nay. Chỉ cần kiên trì, chỉ cần thật tâm, thì gia đình nào cũng có thể trở thành bến đỗ bình yên, là chốn đi về đầy ắp tiếng cười và yêu thương. Đến đây, chúng ta đã kết thúc hành trình học cách hóa giải nghiệp duyên vợ chồng, gia đình bớt cãi vã. Xin gửi lời chúc đến tất cả gia đình, nguyện cho mỗi nhà đều giữ được tiếng cười, sự bình an trong từng bữa cơm, trong từng câu chuyện nhỏ hàng ngày. Và mong rằng chúng ta sẽ cùng nhau gieo thêm nhiều hạt giống thiện lành để tình nghĩa vợ chồng, tình thân gia đình mãi mãi bền chặt, sáng tươi như ánh mặt trời. Nếu thấy hay cô bác, anh chị em hãy thích đăng ký kênh Tịnh Âm Phật Pháp để nghe con chia sẻ nhiều hơn. Hẹn gặp lại cô, bác, anh chị em tại video tiếp theo. Nam Mô A Di Đà Phật.